Thi thể của người đàn ông đã cứng đờ, không còn sự sống. Khi được phát hiện, cơ thể anh đã cứng ngắc và đầy vết tử thi. Theo kinh nghiệm, khi cơ thể xuất hiện vết tử thi, người đó đã chết. Tuy nhiên, khi chúng tôi đến, dù người đàn ông đã có dấu hiệu cứng đờ, các bác sĩ vẫn kết nối điện tâm đồ với hy vọng nhỏ nhoi. Sau khi hỏi vợ của người đàn ông về diễn biến sự việc, chúng tôi biết anh năm nay vừa tròn 36 tuổi, không có bệnh tật nghiêm trọng nào và hàng năm đều đi khám sức khỏe với kết quả tốt. Tối hôm trước, anh vẫn như mọi khi, tan làm về nhà, tắm rửa và chơi với con trai. Nhưng sáng hôm sau, vợ anh phát hiện chồng mình đã không còn thở. Cậu con trai chỉ mới 8 tuổi, vẫn ngây thơ không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Nhìn các bác sĩ vây quanh bố mình, cậu bé vẫn nghĩ bố chỉ bị bệnh. Người vợ hoảng loạn không biết làm gì, không thể hiểu nổi chỉ trong một đêm, người chồng mà cô sống cùng hàng ngày đã ra đi. Sợ hãi và bất lực, cô vội vàng gọi điện cho mẹ mình, yêu cầu bà đến ngay để đưa cháu ngoại đi. Anh không muốn để lại bóng đen trong lòng đứa trẻ. Sau đó, bác sĩ nói với anh rằng trong tình huống này không cần thiết đưa đến bệnh viện nữa. Anh sẽ viết giấy chứng tử để gia đình mang đến cộng đồng và lấy giấy chứng nhận tử vong. Người vợ nghe xong lời bác sĩ, đứng lặng tại chỗ, cả căn phòng trở nên im ắng. Bác sĩ đã chứng kiến nhiều cảnh sinh ly tử biệt, biết rằng lúc này dù an ủi thế nào cũng vô ích, hiện thực lạnh lùng đang ở ngay trước mắt. Để tránh đứa trẻ nhìn thấy cảnh đau lòng này, bác sĩ bảo 2 nhân viên cấp cứu đắp chân lên người đã chết. Sau đó, anh lại đến phòng khách nói với đứa con 9 tuổi, con đừng vào phòng của bố nữa, con cứ chơi ở phòng khách được không? Được ạ, cậu bé đáp. Vậy con vào phòng của bố có được không? Không, con đừng vào phòng của bố nữa, anh khẽ nói. Lúc này, bà ngoại của đứa trẻ đã đến. Không thể nào, sao lại chết được, bà lẩm bẩm. Khi đứa trẻ đã rời đi, bác sĩ mới nhỏ giọng kể lại cho bà ngoại sự việc đã xảy ra. Sáng sớm anh ấy gọi điện cho 120, khi chúng tôi đến, người đã xuất hiện vết tử thi và cứng đờ. Bác sĩ giải thích. Nghe xong lời kể của bác sĩ, việc đầu tiên bà ngoại nghĩ đến là mau chóng đưa đứa trẻ đi khỏi nơi này. Vợ anh đi học rồi, được rồi, chúng ta đưa bố đến bệnh viện được không? Bà ngoại và đứa trẻ đã rời đi, để lại người vợ một mình đối diện với sự thật đau đớn. Cô gọi điện cho mẹ chồng, cố gắng kiềm chế cảm xúc. Mẹ ơi, mẹ mau đến đây, có chuyện rồi, mẹ mau đến đây. Trong điện thoại, cô không thể nói sự thật với mẹ chồng, không biết phải mở lời thế nào. Lúc này, bác sĩ đang viết phiếu điều tra tử vong và nói với vợ anh, nếu muốn biết chính xác nguyên nhân cái chết nên lập tức gọi 110 báo cảnh sát và yêu cầu pháp y tiến hành khám nghiệm tử thi. Nếu không muốn báo cảnh sát thì cầm giấy chứng tử gọi điện cho nhà tang lễ, bên đó sẽ có xe chuyên dụng đến nhận thi thể. Những lời này của bác sĩ khiến người nghe cảm thấy khó chịu. Chúng tôi không thể tưởng tượng nổi nỗi đau mà người vợ đang phải chịu đựng. Khác với nhiều người tưởng tượng, vợ anh để cho con trai 8 tuổi một khoảng thời gian để thích ứng. Cô không biểu lộ nỗi đau xé lòng, chọn cách nén đau khổ vào trong lòng. Đối mặt với sự ra đi đột ngột của chồng, tâm trạng của cô rất nặng nề. Trên đường về, một câu nói của nhân viên cấp cứu Trần Lệ Gia khiến mọi người rơi vào im lặng. Trong buổi họp sau đó, các bác sĩ suy đoán người đàn ông rất có thể đã chết do đột tử tim mạch.